về đến đấy. Cô... Con gái tôi đâu? Đấy, cô về đây ngồi với tôi. Chết rồi, mẹ cô ghé về mình không biết ăn nói với cô ấy kiểu gì đây. Lại cậu lại về lại trộm. Cái ăn trộm. Cô ơi, không phải như cô nghĩ đâu ạ. Thì cháu hôm qua cũng đi lang thang ở quanh đây thì cháu cũng không có nơi nương tựa, cháu cũng không có chỗ ở. Thì cháu cũng về xin con gái cô về ở đây. Cái gì? Thế hôm qua lại xin con gái tôi ngủ tại đây á? Cô này, tí nữa lúc nào con gái cô về ấy, thì cô cũng nói với con gái cô thì cho cháu gửi lời cảm ơn tới con gái cô nhé. Chuyện là như nào hôm nay con phải giải thích cho mẹ. Tại sao lại có một người thanh niên lạ về, không quen không biết gì, về ngủ ở ngay nhà bếp là như nào? Hôm nay mẹ về mẹ gặp xong là nói chuyện một lúc là mẹ không cho ở đâu, cho bảo đi tìm chỗ khác mà cho. Chỗ này thì lâu lắm mình cũng không về nhặt, không có ít, không có nhiều như đợt nọ. Nọ mình lên vườn kia cũng nhiều hơn. Hôm nay mình cũng đi sớm. Lúc mình đi thì anh ta chưa dậy. Hôm qua thì anh ta ngủ trong bếp, mà mình cứ nôn nóng sợ sợ nhưng mà không dám ngủ. Nhưng mà cũng chẳng thấy anh ta dậy hay làm gì cả. Anh ta mệt quá anh ta ngủ thiếp đi. Sáng nay mình dậy mình ngó xem không thấy anh ta đang ngủ, mình cũng không thức nữa, mình cũng đi làm luôn. Chắc anh ta cũng là người tốt thôi. Hôm qua thấy anh ta kể như vậy thì mình cũng rất là thương hại. Đi chỗ nào thì họ cũng xa lánh. Nói chung thì mỗi người mỗi hoàn cảnh thôi, nhưng chẳng ai giống nhau cả. Chỗ này tốt thật. Ủa, chỗ này nhặt thích thế. Cọc to nữa. Chỗ này mưa xuống cát sỏi nó xoáy này nó mới có phân, mọc tốt như vậy. Chỗ nào cũng như thế này mới đẹp. Ủa, tổ ong đây may mà cắn mình. Ồ, may mà nó vừa mới làm ấy. Tổ còn bé này. Tổ to là mùa này mùa ong, thế nào cũng có ong.
thế nhỉ? Đây, nó để đây. Không biết vụ sao mọc ít, bây giờ nó thật mọc, mọc rất là nhiều luôn. Ủa, được một cây này tốt thật. Đường này thì mình cũng nhặt hết rồi. Khi có không đủ gì, chắc mình phải xuống vườn dưới kia thôi. Mình mới chỉ nhiều cũng đường này. Bây giờ mình sẽ xuống vườn dưới kia. Cái này không có nhiều thì sao? Không phát thì không mọc. Mọc thì mọc nhiều thôi thì mình không tốt mấy. Mình đi nhặt thêm một ôm nữa thôi là để lấy trên kia bó là được. Đây. Ở đây có lá mía này, mình lấy lá mía này mình quấn vào.
cái lá mía này bó được tốt. Gió mát thật. Đẩy nó ngồi luôn. Mình phải lên ủa. Tìm đi lên xe, đỡ sóc đỡ phải rơi. Kiến. Bao tiền nha? 20.000 ạ. Món nào chứ món nào thì món nào. À, lấy tao giỡn không? Lấy giỡn chị ơi. Tao giỡn đi. Lấy chị đâu? Cô lên mình nào. Chào món như nhau hết luôn. Nắm nào cũng như nắm nào. Có người thích ăn cọng nó to, có người lại thích ăn lá. Không, mình thích ăn cọng to lắm. À, phải thích cái cọng to đấy.
Mình dậy cũng không thấy cô ấy ở đâu. Không biết cô ấy đi làm cái gì rồi. Mà cô ấy đi cũng chả thấy gọi mình dậy. Mình mệt quá, mình ngủ quên mất. Mà ở đây cũng chả biết làm gì được nhỉ. Cô ấy đi đâu rồi? Mà sao cô ấy lại buộc như thế nhỉ? Như thế thì gió về nó chả đổ à? Vẫn đổ ấy. Có cái gì nhỉ? Đóng cho cô ấy cái này cũng được. Đặt xe ra đây. Đóng ở đây thì nó không chung với cái bàn này nữa. Nên nó sẽ đẹp hơn này. Mỗi cây này thì cô ấy có cây không nhỉ? Đây đây, có đống cây đây. Có cả đinh búa, cưa, cây. Mình đóng cho cô ấy cái kệ để hoa cũng được. Không, mình cũng chả biết làm gì. Ở đây mà mình cũng ở nhờ ở đây rồi. Mình lấy cây này đi đóng cho cô ấy cái kệ để hoa. Mình cũng ở nhờ nhà cô ấy không, cũng buồn chán chân tay lắm. Hộ cô ấy được cái gì hay cái đấy. Đây có cả búa, cả đinh gì này. Thì có cái ghế, cái ghế ngồi. Cô ấy có làm việc đẹp thật đấy. Mình xem. Nó lên nó được. Không biết mình đóng như vậy không hợp không nữa. Mình thôi cứ làm một cái kệ để cái chậu hoa kia cho nó dễ. Này mình đúc xuống đây thì nó sẽ đỡ. Đấy.
Gió nó không đổ được. Đấy, nó đặt này nó không đổ được. Cũng sắp xong rồi. Xem nó như này. Thấp quá. Không được tốt hơn. Đỡ bên ngay đỡ đủ. Hai tối nay con được về nhà rồi, biết công việc con làm đến đâu rồi. Cô là ai? Sao lại cô lại đến đây? Cô- Con gái tôi đâu? Cháu chào cô ạ. Thế cô là mẹ của Hồng à? Vâng, tôi là mẹ của Hồng. Thế... Dạ vâng. Thế hôm nay cô về nhà ạ? Vâng, hai hôm nay cô không được về rồi, tối nay con về nhà. Thế thì cô ở đây đang làm gì đấy? Dạ cháu mới đóng hộ Hồng cái để đựng ấy mà, cái lọ hoa này mà, cái kệ để đựng hoa thôi. Người ta đang dọn dẹp thôi cô ạ. Thế Hồng đâu đâu rồi? Dạ cháu cũng chả biết được cô ạ. Chắc là cô ấy đi đâu đấy không? Thế cậu mà không biết con gái tôi đi đâu mà cậu lại tự đóng cái kệ hoa làm gì? Và cậu ở đâu về? Vâng cháu, thôi cô cứ bình tĩnh đã, để cháu dọn ngay xong là cháu kể cho cô nghe. Rồi, Cháu, dọn đi xong về đây ngồi đây nói với tôi nghe. vâng ạ. Cô ngồi đi cô. Cô ngồi uống nước đây cháu ạ. Đấy, cô về đây ngồi với tôi. Chết rồi, mẹ cô nghe về mình không biết ăn nói với cô ấy kiểu gì đây. Cô ngồi sang đây không phải dọn nữa, tí tôi không dọn. Hay là cô lại cậu lại về lại trộm, để ăn trộm. Cô ơi, không phải như cô nghĩ đâu ạ. Thôi cô cứ bình tĩnh nghe cháu nói đã. Chuyện là như này cô ạ. Thì cháu hôm qua cũng đi lang thang ở quanh đây thì cháu cũng không có nơi nương tựa, cháu cũng không có chỗ ở. Thì cháu cũng về xin con gái cô về ở đây. Cái gì? Thế hôm qua lại xin con gái tôi ngủ tại đây á? Lấy chỗ nào mà ngủ? Thế thì tôi hôm qua ngủ đây thì một mình con gái tôi thì nhà thì mỗi mình con gái tôi ở, thế cậu lại xuống đây ngủ đấy. Dạ, cô cứ nghe cháu giải thích các cô ạ. Chuyện không như cô nghĩ đâu. Thì hôm qua cháu xuống đây thì cháu cũng xin con gái cô ở đây. Nhưng mà cháu cũng không ở trong nhà đâu. Đấy cô xem nhà vẫn còn khóa cửa mà. Cháu có vào đến nhà đâu. Thế ngủ ở chỗ nào? Cháu chỉ xin cô ấy ở nhờ đây là cháu ngủ dưới bếp cô ạ. Cháu chỉ xin cô đấy ở đây ở nhờ thôi cô ạ. Cháu không có ý gì xấu đâu. Nhưng mà cô thông cảm cho cháu. Thế là sáng nay mà con gái của cô đi làm gì mà cậu ở đấy cậu cũng không biết. Thế thì theo này thôi. Bây giờ là cô thì cô không cho cháu ở đây được đâu. Bởi vì đây là Hồng, cô thì đi làm, Hồng thì mỗi mình Hồng con gái thôi thì không thể cho chấp nhận cho cháu ở đây được. Cháu cũng phải thông cảm cho cô thôi. Bởi vì con gái cô nó rất là hiền lành tốt bụng đấy. Có thấy người bảo không có chỗ ở, cho ăn cho ở trọ thế này, như thế này là theo cô không chấp nhận được. Mà trong đó không quen biết gì cả.
Cậu là một chàng trai thanh niên trai tráng mà lại đi ở như này á, đi lang thang như này à? Trong đó về xuống đấy thì thiếu gì chỗ ở. Đây nhà bác này bác không ở nhà nữa, mỗi mình Hồng là cô con gái của bác đấy, nó đi làm suốt đấy, bỏ nhà đi làm đấy. Bác không thể chấp nhận cho cháu ở này được đâu cháu ạ. Bác ạ, thực ra thì cháu cũng có nỗi khổ riêng của cháu. Thì bác nói vậy thì cháu cũng không tiện kể cho bác nghe. Nhưng mà cháu cũng chỉ mong một điều là đấy, cháu cũng xin con gái bác ở đây rồi. Bây giờ bác về bác biết như vậy thì cháu chỉ mong là bác thông cảm và cho cháu xin lại ở đây 1-2 hôm nữa. Thì đến lúc cháu có công ăn việc làm rồi thì cháu lại đi làm thôi. Cậu ạ, bây giờ như thế này này nhá. Thấy cậu kể này thì bác kể ra cũng thương, nhưng mà bác cũng không cho cậu ở đây được. Ở nhà làm sao mà không có nhà có cửa hay như thế nào, hay là bị bố mẹ đuổi hay như thế nào? Có nỗi khổ riêng là nỗi khổ cái gì đấy? Dạ, bác ạ, thực ra trước đây cháu cũng có gia đình đàng hoàng. Nhưng mà cũng chỉ vì một chút lỗi lầm nhỏ của cháu đã gây ra thì cháu cũng nói ra thì bác cũng thông cảm cho cháu. Thì cháu vừa đi cải tạo về nên là bây giờ cháu không có chỗ nương tựa nữa, nên là cháu đi lang thang thì xuống đây thì cháu thấy con gái cô như vậy thì cháu mới xin ở nhờ thôi, chứ cháu không có ý gì xấu đâu. Cậu ở trại về sao lại xuống đây mà ở với con gái tôi? Thế thì gia đình cậu đâu? Vợ con cậu đâu? Bố mẹ cậu đâu? Nhà ở đâu mà không về nhà? Dạ, cháu nói thật với bác thì trước thì cháu ở với mẹ cháu thì cũng đi lấy thêm một đời chồng nữa. Nhưng mà bây giờ chắc là mẹ cháu với vợ cháu cũng không ở được với nhau nữa, nên là cháu qua cháu về cháu tìm đến nhà rồi. Nhưng mà bây giờ căn nhà ấy thì lại người khác ở rồi, nên là cháu không có nơi để về nữa, nên cháu cứ đi lang thang vậy thôi cô ạ. Cô cứ bình tĩnh nha, cháu nói thực ra là như này cô ạ. Cháu thì cũng đi cải tạo về thật, nhưng mà bây giờ cháu ra ngoài này thì cháu cũng biết lỗi lầm của mình và cháu cũng đang thay đổi dần đây. Thì cũng chỉ vì mắc một chút sai lầm mà nên cháu đi quanh đây xin việc ấy, thì ai cũng kỳ thị cháu, cũng không nhận cháu để làm. Nên là nọ cháu cũng xuống đây xin con gái cô nữa, thì qua cháu đói quá, cháu là hết người đi rồi. Cháu mới về đây thì xin cháu nghĩ đến con gái cô ấy, cháu về đây cháu xin ở, chỉ xin gọi là cháu chỉ nhờ cô ấy cứ mang cháu một lần thôi. Nhưng mà ơn huệ này cháu sẽ không bao giờ cháu quên với cô ạ. Cháu ạ, nghe thấy con qua cháu kể thì cô cũng thấy thương. Đấy, biết lỗi lầm như thế là được rồi, nhưng mà thực ra nếu mà ở đây thì cô cũng không thể chấp nhận cho cháu ở đây được. Bởi vì là con gái của bác thì mỗi một mình ở nhà thôi. May mà tối nay thì bác được về. Đấy, và trong đó thì một mình con gái hay là cháu là đàn ông thôi, có lẽ là bác không thể chấp nhận cho cháu được ở đây được. Cháu đi tìm chỗ khác ở đi. Bác ạ, nghe bác nói như vậy thì cháu cũng hiểu, nhưng mà cháu cũng chỉ xin bác là cho cháu được ở nhờ ở đây một thời gian thôi. Lúc nào cháu khỏe hẳn thì cháu lại đi tìm công ăn việc làm thôi, chứ cháu cũng không thể ở đây mãi được. Không được cháu ạ, bởi vì là nhà này chỉ mỗi một cái giường thôi. Rồi cháu bảo ở nhà bếp đây có chăn có chiếu có màn đâu về. Trong đó ngủ ngoài không được. Cháu phải đi tìm chỗ khác ở thôi. Cháu ạ, cháu cũng thông cảm cho bác thôi. Bởi vì bây giờ mà cho cháu ở đây thì bác không thể chấp nhận cho cháu ở được. Bởi vì là nhà bác thì không có chỗ để cho cháu ngủ đâu. Cháu thông cảm thôi. Bây giờ cháu nên đi chỗ khác, mà tìm chỗ khác mà ở đấy. Sau này đi tìm việc làm đấy. Không thể ở này được đâu cháu ạ. Rồi bởi vì là
khách quan người ta đánh giá cho. Vâng, cô nói như vậy thì cháu cũng hiểu. Nhưng mà giống như cháu cũng cảm ơn vì hôm qua cũng may là như này cô ạ. Hôm qua cháu cũng đói khát là hết người đi. Nhưng may mà có con gái của cô ấy cho cháu ăn thì cũng cho cháu ngủ ở đây qua đêm được một hôm. Thì, cháu cũng rất là cảm ơn nhiều. Nếu cô nói như vậy thì cháu cũng không biết làm thế nào được nữa. Thôi thì Thôi thông cảm cho bác nói cháu ạ. Bây giờ đồ của cháu ở đâu? Cháu dọn, cháu đi về đi tìm chỗ khác ở. dạ, vâng ạ. Thế hôm qua cháu bảo ngủ ở bếp thật à? Dạ vâng ạ, cháu ngủ dưới nhà bếp đấy ạ. Thì cũng may cũng có cô, con gái của cô ấy, thì cho cháu ở chờ ở đấy. Chứ không tối qua mưa gió nữa cháu cũng sợ lắm cô ạ. Thì tối hôm nọ đấy thì cháu về cháu cũng đi ngủ dưới gầm cầu. Nhưng mà muỗi ra thấy nhiều quá, lại mưa gió nữa cháu cũng sợ. Hôm qua ngủ ở đây cháu cũng thấy yên tâm hẳn cô ạ. Không biết nói nào thôi thì cô nói vậy thì cháu cũng xin hết rồi ạ. Cháu chào cô. Thế đồ đạc của cháu lấy đi đi. Dạ vâng ạ. Sao con gái sao mà liều thế nhỉ? Lúc đó họ không quen nữa, người lạ nữa, mà vừa mới ở trại ra nữa, lại cho họ ở với. Qua kế mẹ đã khiếp sợ rồi. Thôi, tí con gái phải hỏi con gái về, hỏi xem có phải như thế này, qua những cái cậu thanh niên này kể có phải như thế không. Chờ mình có giải thích gì đi chăng nữa chắc cô ấy cũng không nghe mà tin mình đâu. Thôi mình cứ đi thôi. Chào cho cô, mình cũng hết rồi. À mà cô này, tí nữa lúc nào con gái cô về ấy, thì cô cũng nói với con gái cô thì cho cháu gửi lời cảm ơn tới con gái cô nhé. Rồi. Thì cháu xin phép cháu đi đã. Cháu đi nhá. Vâng. Cháu ơi thông cảm cho cô nhé. Cô không còn cách nào khác để cho cháu ở đây nữa đâu. Cháu thông cảm cho cô. Dạ vâng ạ. Trời cũng sắp tối rồi, không biết đi đâu về đâu bây giờ đấy. Thời tiết mưa nhiều quá thì tỏ lên nhanh thật đấy. Khi nào có chuyện thì lấy bố trí để cho làm lên được. Còn cái này nó tỏ lên nhanh lắm. Con đi làm về à? Mẹ về được một lúc rồi. Thế con, cái cậu ở đây là đi về rồi, thế con đi bán hàng về con không gặp à? Con cũng gặp ở trên kia mẹ. Con cất đồ đi xong là ngồi đây ra chỗ uống nước để mẹ hỏi xem nào. Vâng ạ. Bây giờ chắc là nói mình rồi mình lại cứ đưa ra đấy xem mẹ muốn gì vậy. Ngồi đây. Dạ. Chuyện là như nào hôm nay con phải giải thích cho mẹ. Tại sao lại có một người thanh niên lạ về, không quen không biết gì về ngủ ở ngay nhà bếp là như nào. Hôm nay mẹ về mẹ gặp xong là nói chuyện một lúc là
là mẹ không cho ở đâu, cho bảo đi tìm chỗ khác mà cho. Nói cho mẹ nghe xem nào. À, hóa ra là mẹ không cho cậu ta ở nhà mình, nhà mẹ. Vâng, thế kể người lạ làm gì mà mẹ dám cho ở. Thế con cũng hôm qua con cho ở con không sợ à? Dạ, nói chung thì lúc đầu thì con cũng sợ mẹ, nhưng mà cho anh ta ngủ ở trong bếp thôi, con thì ngủ ở trong này, con khóa cửa vào, nhưng mà con không thấy anh ta làm gì đâu mẹ. Chắc người ta là người cũng hiền thôi. Con là quá tin người con ạ. Vẫn biết là con thương cho họ trọ ở với, nhưng mà quý qua lúc nãy mẹ về ấy, sao mà mẹ thấy hộ làm đồ đóng chỗ để hóa này, xong mẹ mới ấy, À, mới hỏi bảo là cháu ở đâu về. Thế bảo kể cho mẹ là ở trại về, xong lại không, bố mẹ thì bỏ nhau, xong rồi không có nơi nương tựa. Thế là ở trại về thì mẹ lại nói đến ở trại về là mẹ sợ rồi, đi cải tạo về đấy. dạ mẹ, nói chung thì mỗi người cũng có hoàn cảnh nó không giống nhau đâu mẹ. Thì trước đây con cũng như vậy mà, con cũng nghĩ thấy thương anh ta thì con mới cho anh ta ở lại. Thì lúc ấy con gặp anh ta bảo là anh ta không xin phép mẹ anh ta đi thôi, cứ tưởng là anh ta đi. Thật ra là mẹ không cho ở, là mẹ không nói. Mẹ không cho ở. Cái qua kể như thế là mẹ bảo là thanh niên trai tráng gì mà một mình con gái nữa, như vậy là mẹ không an tâm đâu, dù là người tốt người xấu. Khách người ta qua lại người ta cũng đánh giá cho con ạ. Con cũng biết là như vậy mẹ. Thì hôm nọ ấy thì lần đầu tiên con mà gặp anh ta thì anh ta đến đây, anh ta xin nước uống. Hóa ra là có một lần là đấy, lúc nãy cũng thấy kể bảo vào đây uống nước rồi. Thế xong là không có chỗ đi, xong là xuống đây là cho con đã cho ở nhờ. Vâng, thì anh ta hộ con sửa cái nhà tắm ấy mẹ. Thì hôm qua thì thấy anh ta về, thấy anh ta ngồi ở kia giống như bị lạ cơm ấy, thì con cũng thấy anh ta như vậy thì con cũng bảo anh ta về đây, thì con cũng thay cho anh là một bát cháo, anh ta ăn xong cảm ơn con thì cũng xin con ở lại. Nhưng mà lúc đầu thì con cũng sợ, con cũng không dám cho anh ta ở lại đâu mẹ. Và lại con pha gần 2 gói cháo thì thấy cậu ấy ăn hết mẹ, cậu ấy không đói, cậu ấy cũng bảo là nhịn 2 ngày rồi. Thì nói chung thì con nhìn ở ngoài cậu ấy chắc người tử tế thôi mẹ. Lúc ấy lúc đầu về mẹ cũng bực, cũng quát lên mẹ, xong về sau thấy nó cậu ấy nó bảo bác bình tĩnh, kể con kể cho bác nghe. Rồi về sau mẹ cũng thấy thương, bảo đi cải tạo về, xong nhà cửa không có, bây giờ chưa xin được việc, thế thì đi đâu họ cũng kỳ thị đấy. Thế mẹ cũng thấy thương, nhưng mà muốn cho cậu ta ở, nhưng mà nghĩ lại con là một mình con gái nữa là mẹ cũng không cho ở được. Thế thì xong mẹ bảo tôi đi chỗ khác mà tìm chỗ khác ở, thì trong lòng mẹ vẫn thương, nhưng mà mẹ cũng không cho ở được con ạ. Thế mà hôm qua có người lạ về đến nhà, trong đó một mình con gái, con không gọi điện cho mẹ. Hôm qua thì cũng muộn rồi thì con gọi điện cho mẹ, sợ mẹ nói nữa. Chút kinh nghiệm con ạ, lần này lần sau nhá, con không được quá tốt, nó làm ơn nên oán đấy con ạ. Mẹ sợ là thì đấy, chẳng qua là anh ta chọn người tốt chứ không thì bây giờ một mình như này. May mà con khóa cửa, đóng cửa vào ấy. Đấy, đêm hôm một mình nữa sợ đấy, họ ăn cắp ăn trộm rồi là hãm hại con. Tin tưởng người ta, tin vừa vừa thôi con ạ. Mẹ thấy con quá tốt rồi. Dạ vâng, sao con sẽ rút kinh nghiệm mẹ. Thì cậu ta kể như vậy thì con cũng nghĩ hoàn cảnh của con trước đây như thế, cũng từng chui gầm cầu và ngủ dưới gầm cầu, lại cũng may gặp được người tốt thì họ giúp đỡ con, rồi con mới có cuộc sống như vậy mẹ. Thì con cũng nghĩ đến hoàn cảnh như vậy thì con cũng muốn giúp cậu ta được phần nào phần đấy thôi. Mặc dù gia đình mình cũng nghèo ấy, nên là con cũng không giúp được cậu ta cái gì cả, con chỉ cho cậu ta ăn với lại ngủ qua đêm thôi. Thế thì lúc đi ấy thì cũng gửi lời tới mẹ cảm ơn con, hôm qua con đã cho cậu ăn cho cậu ở nhờ. Thế thôi bây giờ không nói nữa con ạ. Bây giờ thì thôi về nấu cơm, xong là tắm rửa, xong là hai mẹ con làm cơm ăn đi. Vâng, lúc con gặp cậu ấy ở trên kia thì con cũng nghĩ là cậu ấy không đi, thì cậu ở dưới cũng không nói, bảo là mẹ không cho cậu ấy ở lại. Nói chung là cậu ấy rất tốt mẹ. Cảm ơn, sau lúc này gặp một chút thôi mẹ.
để con đi con có nấu cơm ạ. Tối nay đi nấu cơm. Con gái ngây thơ quá, nói chung là tốt, nhưng mà người lạ cũng quen biết gì mà nó cho ở nhóm này. Cũng may mình sống tốt, cũng gặp người tốt. Giá mà gặp những cậu lưu manh, lúc ấy biết làm nào, trời tối đêm hôm nữa, một mình con gái nữa. Trách con nữa.